Tôi sẽ xin bài giúp đỡ vợ chồng.
người ơi có thương một người, còn không đó đưa trong đời ân tình đưa mây cao hay chỉ là trong chiếc bao, còn thương biết chỉ ngày nào ngày mai hai đứa xa nhau thật rồi, còn đây muốn nói cho hàng lời ân tình rồi thấy anh ơi chỉ còn mình tôi người ta đã quên tận rồi, người đã quên đi bao lời yêu nào, người đã quên cả rồi còn nhớ không nguôi đau lòng đi đến gần môi em tin rồi mà xa càng thôi em đừng giàu xót xa càng tôi còn đâu em nói hương một lời tìm trong thiên vắng cơn mưa gọi ngoài thôi rồi tình ta đi mang hai người về nơi ta bỏ tôi không xiên bè mang thôi rồi tình ta đi mang hai người về nơi ta bỏ tôi không xiên bè mang. Em là để nhằm ngăn chặn sự lây lan của Covid-19, mọi người sẽ phải ở nhà và em
vì lắm sẽ tan như quả bóng anh tại nhà giờ như
Amy và để nhằm ngăn chặn sự lây lan của Covid-19, mọi người sẽ phải ở nhà. Từ gió đêm nay
My. Hy vọng rằng các bạn sẽ ở nhà sống khỏe để giúp ngăn chặn sự lây lan của Covid-19 nhé.
Mắt nước tôi rớt trên bờ sông. Thật. Mắt nước tôi như vậy nước mắt. Về đây hay Hay hát của Phạm hay. Em về bên rồi đâu chẳng buồn, hẹn cho vẫn thương những một tôi mơ yêu hơn nhiều. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.